Túy kiếm dạ hành. Tần Sở Hàm vốn xuất thân là một đứa trẻ mồ côi, được Huyền Nguyệt kiếm vũ đoàn cưu mang, cùng gắn bó tuổi thơ đến khi trưởng thành. Nhưng đến một ngày, hắn bị độc mã, tự xưng là một trong tứ đại ác ma, bắt cóc vì thân thể đặc thù của hắn. Trải qua các loại thử nghiệm, hắn cuối cùng được nhận nuôi làm đệ tử tại đó. 10 năm sau, hắn quay trở về tìm lại tung tích đồng môn ở Huyền Nguyệt kiếm vũ đoàn, thế nhưng kiếm vũ đoàn sớm đã tuyệt diệt dưới tay Hắc Đao, lũ người đang thống trị nơi này. Tại Mã Tiên Lầu, Phong Vân Các, đây được coi là nơi ẩn cư của một trong tứ đại ác nhân nổi danh trong giang hồ. Mà lúc này, bên trong lầu, hai lão già gầy yếu lại đang khoan thai nói chuyện với một gã thiếu niên anh tuấn. Người thiếu niên này tên thật là Tần Sở Hàm, được tứ đại ác nhân thu nhận cách đây 10 năm. Mà một trong hai lão già kia, kẻ cầm quạt chính là một trong tứ đại ác nhân có biệt hiệu Ý Tiên lão ma. Còn Hôi Sam lão giả bên cạnh lão là Độc Mã lão quái. Tần Sở Hàm đến gặp hai người lần này, không gì khác ngoài việc muốn cầu xin hai lão cho hắn xuống núi để tìm lại kiếm vũ đoàn. Về lý do hắn muốn tìm lại nơi đấy, thì nguyên nhân sâu xa phải trở lại nhiều năm về trước. Khi đó Tần Sở Hàm hắn vẫn là một cô nhi. Cũng chính trong lúc hắn gần chết, những người trong kiếm vũ đoàn kia đã thu nhận, rồi nuôi nấng hắn đến khi tròn 14 tuổi. Nhưng Ý Tiên lại không cho là vậy. Ông cho rằng kiếm vũ đoàn kia đã bị Hắc Đao bang, đối thủ truyền kiếp của họ tiêu diệt cách đây nhiều năm. Với một kẻ có ân tất báo, có oán phải trả như Sở Hàm, hắn thề sẽ báo thù thay cho họ. Nghe đến hai chữ báo thù, Ý Tiên cười nhạo, một kẻ đến võ công còn chưa luyện thành như cậu ta sao có tư cách nói đến hai chữ báo thù. Nhưng Tần Sở Hàm lại tự tin cho rằng dù chưa luyện đến cực hạn, nhưng với những gì mà hai người dạy dỗ bao năm qua, cậu cũng có thể đối phó được với đám người Hắc Đao bang. Biết là không thể thay đổi quyết tâm của tên học trò, Độc Mã bèn tặng cho hắn cặp Song Nguyệt bảo đao đã theo ông mấy chục năm trời. Nhìn thấy cặp bảo đao, Sở Hàm vội từ chối không dám nhận vì cậu biết cặp song đao này như người bạn tri kỷ của lão. Nhưng Độc Mã đã quyết ý, ông là kẻ đã thoái ẩn giang hồ từ lâu. Độc Mã không muốn cặp đao này chôn vùi cùng ông. Mà lúc này, Y Tiên cũng gấp cây quạt của mình để xuống cùng với cặp song đao. Đây là vật ông muốn tặng lại cho tên đệ tử đắc ý nhất của mình. Nhìn vào đám bảo vật, Sở Hàm lặng yên không nói. Lúc này hai lão giả cũng dặn dò gã phải chú ý đến sự hiểm ác của người trong giang hồ. Cúi đầu cảm tạ hai người, Sở Hàm cuối cùng cũng đã rời bước khỏi Mã Tiêu Lầu. Sau khi xuống núi, chẳng mấy chốc hắn đã đến được Nguyệt Dạ Lâu, nơi đã từng là chỗ dừng chân của kiếm vũ đoàn. Nhớ lại những ký ức thuở xưa, hắn tự hỏi không biết cố nhân xưa giờ đã ở nơi đâu. Quan sát một vòng, hắn nhận ra nơi này đã thay đổi hoàn toàn. Chỉ còn lại kê đầu khách điếm là vẫn còn tồn tại. Ý đã quyết, nhanh chóng, hắn đẩy cửa bước vào nơi này. Mà lúc này, những người bên trong khi thấy có kẻ lạ mặt xuất hiện thì cũng ngừng trò chuyện. Một không khí im lặng bao trùm khách điếm. Sở Hàm tiến đến một chiếc bàn trống rồi lặng lẽ quan sát những kẻ kia. Mà những kẻ trong quán cũng đang chú ý đến mọi hành động của cậu ta. Đặt chiếc nón xuống bàn, Sở Hàm thầm nghĩ, nơi này vẫn khắc nghiệt như xưa. Cuối cùng thì cũng có gã tiểu nhị đến hỏi hắn dùng gì. Nhìn vào gã tiểu nhị, hắn nhận ra gã là Tào Không. Nhưng có vẻ gã không nhận ra hắn. Thuận miệng hắn gọi một bát mì. Trong khi gã tiểu nhị quay trở lại nhà bếp làm món ăn, thì ở một góc phòng, ba kẻ nhìn như người trong Hắc bang nhìn về phía hắn lớn giọng, vận cả một bộ đồ màu đen, rồi đi lại quanh đây như không có chuyện gì. Nhà ngươi đang thách thức ta có phải không? Nghe thấy lời này, Sở Hàm chỉ nhàn nhạt đáp lại, ta không hề có ý đó, chỉ là ta đây đã quên mất mà thôi. Trên người ta lúc này cũng chỉ có duy nhất một bộ quần áo, nên mong các hạ hãy tha thứ cho ta. Nhưng gã áo xanh đã đứng dậy, đang chuẩn bị ra tay thì tên có vẻ như đầu lĩnh cản lại. Hắn chăm chú quan sát cậu, mà lúc này Sở Hàm cũng không thèm chú ý đến gã. Xoay chén rượu trong tay gã, trầm giọng hỏi, ngươi có biết ý nghĩa của Hắc Y không? Mà ngươi đến đây để làm gì? Không nhìn gã, Sở Hàm chỉ nhàn nhạt đáp, cũng không có gì đặc biệt, chỉ là về thăm cố hương thôi. Nghe vậy tên đầu lĩnh cũng khá ngạc nhiên. Hắn hỏi anh trước kia từng sống ở đâu. Ba tiếng Nguyệt Dạ Lâu vừa cất lên, người trong khách điếm đều chấn kinh. Mà tên đầu lĩnh lại tỏ ra không tin. Chúng nói rằng những kẻ xuất thân từ đó đều là những tên có thân mang tuyệt kỹ, đâu có thể yếu ớt như Sở Hàm. Cậu nói rằng nơi đó trước kia được gọi với một cái tên là Huyền Nguyệt kiếm đoàn. Nghe đến Huyền Nguyệt kiếm đoàn, tên đầu lĩnh chế nhạo nơi đó chỉ đang gọi là đoàn múa Huyền Nguyệt mà thôi. Nghe vậy Sở Hoài hỏi hắn biết gì về nơi đó. Không ngần ngại, tên này nói rằng hắn biết rất rõ nơi đó. Nhưng Sở Hàm phải kính hắn một ly hắn mới chịu nói.
Không do dự, Sở Hàm mời tên này ngồi xuống uống rượu với mình. Mang theo trường đao, gã đến bàn của Sở Hàm. Nhưng khi nhìn thấy cây đao của hắn, sắc mặt Sở Hàm vẫn không biến đổi. Nhìn vào thái độ ung dung đó, gã đầu lĩnh cũng phải thầm khen thiếu niên anh hùng. Sau khi ngồi xuống, gã hỏi Sở Hoài là đệ tử của môn phái nào. Nhưng cậu đáp rằng mình là người không môn không phái. Nghe vậy gã thầm cười đắc ý. Sau khi tiểu nhị mang rượu ra, Sở Hàm liền rót cho gã một ly. Nhanh chóng anh hỏi hắn về chuyện của Kiếm Vũ Đoàn. Hắn kể rằng trước đây có một bang phái vô cùng tàn bạo gọi là Khôi Huyết Môn, mà cách đây 10 năm Khôi Huyết Môn đã gây ra một cuộc binh biến. Biết Kiếm Vũ Đoàn toàn những cô nương xinh đẹp, thủ lĩnh của chúng viện cớ người của mình bị Kiếm Vũ Đoàn hạ độc. Chỉ trong một đêm, hắn đã dẫn quân đến thiêu rụi cả Kiếm Vũ Đoàn. Vậy là toàn bộ người của Kiếm Vũ Đoàn đều chết sao? Sở Hàm lo lắng hỏi. Nhìn cậu ta hồi lâu, tên đầu lĩnh tiết lộ. Giáo chủ của Khôi Huyết là một kẻ hiếu sắc. Ta tin rằng những cô gái đó phần lớn đều bị bắt đến Khôi Huyết Môn. Nghe đến 3 chữ Khôi Huyết Môn, sắc mặt Sở Hàm trở nên âm trầm. Nhìn thấy thái độ của cậu ta, tên đầu lĩnh bỗng dưng ớn lạnh, vội xin cáo từ. Nhưng Sở Hàm đột nhiên hô lớn. Đứng lại, ngươi cũng là người của Khôi Huyết Môn phải không? Nghe được lời này thì cả 3 người đều giật mình. Tên đầu lĩnh xanh mặt phủ định. Nhưng 2 gã đàn em lại, không hề quan tâm mà hùng hổ đi tới. Tên áo xanh nở một nụ cười đều càng nói. Chuyện của Kiếm Vũ Đoàn ta cũng biết một ít, ngươi có biết người tên Tú Hương không? Nghe đến cái tên này, ánh mắt của Sở Hàm đã mang theo tầng sát ý. Tên đầu lĩnh vội ngăn cản thuộc hạ. Mày không thể câm mồm được hả? Nhưng tên thuộc hạ vẫn tiếp tục. Hôm đó Tú Hương vì phải ra ngoài nên không bị bắt đi. Nhờ vậy mà chúng ta có thể đưa nàng đến một nơi yên tĩnh khác. Nghe xong, Sở Hàm không hề tức giận mà chỉ trầm trầm rót rượu. Tú nương, tỷ ấy quả thật rất xinh đẹp. 2 tên kia khi nghe lời này thì lại tiếp tục nham nhở. Cô ta quả thật rất xinh đẹp, nhưng những nữ nhân được Khôi Huyết Môn thu phục còn xinh đẹp hơn gấp bội. Lúc này, sau khi 2 tên đàn em kể hết sự tình, hắn cũng nhận ra có gì không ổn. Chưa kịp phòng bị thì 2 đạo huyết ảnh đã xoẹt qua người gã cắm thẳng vào đầu của 2 tên đàn em. Quay lại, hắn đã nhìn thấy 2 tên này bị một cây đũa đâm xuyên qua đầu tử nạn. Mà cổ họng của gã cũng cảm thấy mằn mặn. Khi nhìn xuống, không biết từ bao giờ thanh cương đao đã đâm xuyên qua người gã. Mà lúc này, Sở Hàm vẫn đang cầm chén rượu. Sau khi uống cạn ly, hắn thở dài một tiếng, nhớ lại lời của sư phụ. Sở Hàm, ngươi thực sự nghĩ là Kiếm Vũ Đoàn trước kia vẫn còn tồn tại sao? Đập mạnh tay xuống mặt bàn. Sở Hàm thề tận diệt Hắc Đao Môn. Sau khi tiêu diệt 3 người của Huyết Đao Môn, Sở Hoài vẫn nhàn nhã ngồi uống rượu. Mà lúc này gã tiểu nhị cũng chứng kiến hết một màn nhất cử tam sát của Sở Hàm thì hồn vía cũng đã lên 9 tầng mây. Còn đang suy nghĩ thì Sở Hàm chợt gọi tên hắn. Tào Khôn. Gã giật mình choàng tỉnh rồi cun cút chạy về phía cậu ta. Trước dáng vẻ lúng túng của gã, Sở Hàm nhẹ giọng hỏi. Vậy, ngươi vẫn chưa nhận ra ta sao? Lục lại trong trí nhớ của mình, nhưng gã vẫn không thể biết được người thiếu niên trước mặt gã là ai. Gã ngại ngùng nhìn Sở Hoài không đáp, bất chợt gã nhớ lại đứa trẻ khi xưa. Tào Khôn vội gào to lên. Mộng Nhi, ngươi là Mộng Nhi phải không? Nhìn gã, Sở Hàm mỉm cười xác nhận. Đúng vậy, vì lúc nhỏ ta lúc nào cũng mơ màng nên mọi người đều gọi ta như vậy. Mừng rỡ vì gặp được người bạn thuở nhỏ, gã liên tục hỏi Sở Hàm những năm qua đã làm gì và ở đâu. Gã nói rằng mọi người đều tưởng hắn đã chết từ lâu rồi. Nghe được lời này thì trong lòng Sở Hàm có chút ngũ vị tạp trần. Nhớ lại đoạn thời gian trước, sau khi bị sư phụ của hắn là Độc Mã bắt đi, hắn đã phải chịu trăm cay ngàn đắng, bị bắt làm lô đỉnh để 2 người họ thử thuốc. Sau khi kể sơ qua cho Tào Khôn nghe mọi chuyện, họ Tào cũng mừng thay cho hắn đã thoát khỏi đại nạn. Tào Khôn cũng nhắc đến việc Kiếm Vũ Đoàn cho người đi tìm hắn nhưng tìm mãi vẫn chẳng có chút tung tích gì. Nghe đến đây chợt Sở Hàm xa sầm nét mặt. Khi nhìn thấy cảnh này thì ngay cả Tào Khôn cũng kinh hãi không dám kể tiếp. Biết mình có hơi thất thố, gã liền cúi mặt xuống hỏi. Tào Khôn, lời của mấy kẻ kia nói có thật hay không? Suy nghĩ một hồi, Tào Khôn mới ấp úng đáp. Tất cả đều là sự thật. Nhắm mắt lại, cậu cố giấu đi nỗi đau vào trong tâm. Lấy từ trong người ra một nén bạc, cậu đưa cho Tào Khôn coi như tiền rượu. Nhìn vào số tiền lớn, Tào Khôn cũng nhất thời không dám nhận. Mà lúc này cậu lại chỉ vào 3 cái xác chậm chậm nói. Xin hãy giúp ta giải quyết bọn chúng. Dù còn sợ hãi nhưng Tào Khôn vẫn đáp ứng lời hắn. Sau khi nói lời cảm tạ, Sở Hàm vội vã bỏ đi.
Mà khi Tào Khôn hỏi hắn định đến nơi nào thì Sở Hàm chỉ nói vẻn vẹn 3 chữ: Nguyệt Dạ Lâu. Nhưng nơi đó lúc này đang bị Khôi Huyết Môn giám sát. Nghe được những lời đó nhưng Sở Hàm vẫn không hề quay đầu. Vậy cũng tốt, ta cần giải quyết chút ân oán của Kiếm Vũ đoàn tại đó. Cậu hỏi Tào Khôn có nhớ bài kiếm vũ mà trước kia mình vẫn hay múa không? Nhưng trải qua nhiều năm, ký ức về sự việc đó đã không còn. Sở Hàm quay lại nhìn người bạn cũ, anh hứa sẽ trở về và múa lại cho cậu xem. Nhận ra ý chí cầu sinh của bạn mình, Tào Khôn mỉm cười tiễn cậu ta, nhưng cũng không quên hẹn ngày gặp lại. Lúc này, tại Nguyệt Dạ Lâu, hai tên lính canh đang bàn luận với nhau để giết thời gian. Từ xa, một vị bạch y công tử từ từ bước tới. Nhìn vào dáng vẻ anh tuấn tiêu sái của chàng ta, hai tên này ra sức nịnh bợ để được thưởng tiền. Mà vị công tử này vừa đến Nguyệt Dạ Lâu đã yêu cầu ngay ba cô nương là Sơn Nguyệt, Dược Lan và Vân Hải. Mà lúc này tên thủ vệ cũng tỏ ra lúng túng vì hắn quả thật chưa từng nghe qua tên của những cô nương này. Biết được không có ba người đó ở đây, Sở Hàm yêu cầu gã giới thiệu cho mình những cô gái khác. Vừa vào trong, đâu đâu cũng thấy cảnh đàn ca nhảy múa. Mà những người trong đó, ánh mắt đều như si mê hướng lên Vũ Tràng. Hướng về phía Vũ Tràng, tên cận vệ giới thiệu: Thưa công tử, đây là danh vật của Nguyệt Dạ Lâu chúng tôi, cũng chính là Nguyệt Dạ Vũ hội đoàn đó. Mà trên sân khấu lúc này, hai nữ tử dưới giai điệu ngân nga của vũ nhạc lại không ngừng múa kiếm chém tới đối phương. Nhưng cũng thật xảo diệu, mũi kiếm khi gần chạm đến thân thể lại bất chi bất giác lướt qua người bọn họ. Cứ vậy hai người nhanh chóng thực hiện xong vũ khúc mà không hề có chút tổn thương nào. Nhìn vào vũ kỹ, Sở Hàm nhớ lại. Bọn họ đang bắt chước những bài múa của Kiếm Vũ đoàn sao? Nhưng kiếm thuật còn thua xa. Bất giác Sở Hàn bị một tầng khí tức thu hút. Anh quay đầu nhìn lại. Từ trên lầu, một gã cao lớn đang chăm chú quan sát vũ khúc. Tên canh cửa như hiểu ý vội giới thiệu: Thưa công tử, người đó là Nguyệt Dạ Lâu chủ của chúng tôi đó ạ. Nhìn thấy Sở Hàm vẫn không rời mắt khỏi lâu chủ, tên canh cửa vội nhắc nhở: Nếu ngài cứ nhìn chằm chằm vào ngài ấy thì sẽ không hay đâu ạ. Không nói lời nào, Sở Hàm chậm chậm cất bước đi về phía cầu thang. Thấy vậy hai tên thị vệ vội ngăn cản, mà Sở Hàm coi như không có chuyện gì vẫn một mực đòi đi lên. Nghe thấy ở phía dưới có động tĩnh, tên đội trưởng thủ vệ Thấu Tự Hách vội đi xuống xem xét. Nghe thấy Sở Hàm không hẹn mà đòi gặp lâu chủ, gã sa sầm mặt xuống, nhưng Sở Hàm vẫn giữ vẻ mặt điềm nhiên, nhếch mép gã nửa như khuyên nhủ nửa như ra lệnh: Nếu say rồi thì nhà ngươi hãy ậm ừ thong thả trở về đi, trước khi chết vì làm loạn ở đây. Nhưng Sở Hàm vẫn nhất quyết đòi gặp lâu chủ. Mà lúc này tên lâu chủ cũng đã chú ý đến ồn ào phía dưới. Hứng thú với vị khách lạ, hắn cho phép Sở Hàm lên gặp mình. Ngay lập tức, Sở Hàm được dẫn vào phòng riêng của lâu chủ. Mà lúc này, ở phía trong lâu chủ cùng hai cô gái đã đợi sẵn gã ở đó. Chưa kịp để lão mời, Sở Hàm đã chủ động ngồi xuống ghế đối diện lão. Nhìn vào phong thái tự nhiên của cậu ta, lâu chủ cũng phải tự hỏi không biết kẻ này thuộc bang phái nào. Sau khi nói mấy lời xã giao, lão liền mời Sở Hàm một ly. Mà lúc này không khí cũng đã bớt căng thẳng. Nhìn vào cậu thiếu niên, gã không khỏi cười thầm sự ngu ngốc của cậu ta vì dám uống hết ly rượu đó mà không chút đề phòng. Bên này, vừa đặt ly rượu xuống, Sở Hàm đã cảm thấy không ổn. Một đoàn nhiệt khí chạy loạn trong cơ thể khiến toàn thân cậu mất tự chủ. Tên lâu chủ khi nhìn thấy biểu hiện của Sở Hàm thì cười nhạt: Thế nào, ngươi thích hương vị của rượu này chứ? Thở ra một hơi, Sở Hàm nhàn nhạt đáp lại: Mùi vị của rượu này cũng được, ta muốn uống thêm một ly nữa. Tên lâu chủ cũng có chút giật mình. Đúng là một kẻ biết rượu, mời thêm một ly nữa. Sau khi uống thêm một ly, cuối cùng tên lâu chủ cũng nói vào chuyện chính. Nhưng khi hỏi về nguyên nhân mà chàng thiếu niên muốn gặp mình thì Sở Hàm không nói. Ngược lại cậu lại chỉ ra trong rượu có độc khiến lâu chủ và tên đao khách giật mình. Phải biết rằng loại độc này vốn không mùi không vị. Nhưng khi thấy Sở Hàm đã uống sạch chỗ rượu độc thì hắn đã không còn e sợ mà cười phá lên. Sau khi đuổi hai thị nữ ra ngoài, tên lâu chủ uy hiếp bắt Sở Hàm phải nói ra mục đích thật của mình mới cho chàng thuốc giải. Nhưng không hề quan tâm đến lời của hắn, Sở Hàm vận công, một đôi tà mâu từ từ hiện lên. Mà khi tà mâu xuất hiện, mấy tên thủ vệ bên ngoài đều lập tức trúng độc ngã xuống. Sau khi phát hiện có động tĩnh bên ngoài thì đến lượt tên đao khách bị dính độc. Nhìn thấy biểu hiện của tên này, cuối cùng lâu chủ cũng đã hoảng sợ. Chỉ thấy tên này hai mắt đỏ ngầu, miệng sùi bọt mép. Đến khi nói được chữ có độc thì thân hình đã trở nên tê cứng. Nghe đến có độc, gã lâu chủ lúc này cũng đã ý thức được sự việc nhưng mọi thứ đã quá muộn. Cả thân hình của gã cũng đã khí hư lực kiệt, bất chi bất giác đổ gục xuống. Nhìn xuống lâu chủ, Sở Hàm nhẹ nhàng phe phẩy cây quạt chậm chậm nói: Chất độc đều từ ta mà ra đấy. Lúc này, toàn bộ người trên lầu 2 đã bất tỉnh nhân sự.
mà Sở Hàm vẫn ung dung ngồi nhìn lâu chủ và tên thuộc hạ. Chờ cho độc đã ngấm vào lục phủ ngũ tạng, Sở Hàm liền cất cây quạt trở lai trong người. Tên lâu chủ vẫn không cam tâm, cố sức hỏi Sở Hàm lý do hắn hạ độc mình. Đây là lần đầu ta gặp mặt, dù có chút lỗ mang nhưng sao các hạ lại ra tay với ta? Chính ngươi đã hạ độc ta trước mà. Nếu đã trúng độc thì nhất định sẽ chết. Nhà ngươi nghĩ giết ta xong Khôi Huyết Môn sẽ để yên cho ngươi hả? Nghe đến Khôi Huyết Môn, Sở Hàm có chút dừng lại. Như lắm được cọng rơm cứu mạng, hắn tiếp tục mang Khôi Huyết Môn ra đe dọa Sở Hàm. Nhưng khi cậu ta nói ra 5 chữ Huyền Nguyệt Kiếm Vũ Đoàn, toàn thân gã đã run nên hoảng sợ. Nhưng trong lúc hai người nói chuyện, tên đao thủ sau khi vận khí trục độc đã lấy lại cử động. Nhân lúc Sở Hàm quay lưng về phía mình, hắn vội xuất chiêu đánh tới. Mắt chưa thấy nhưng tâm đã động. Chỉ nghe choàng một tiếng, nguyệt đao trong tay cậu đã xuất vỏ. Mà xung lực sau khi tiếp chiếc của Sở Hàm cũng khiến hổ khẩu của đao khách tê dần. Một khí tức thâm sâu khó dò dần tỏa ra từ người Sở Hàm. Sau khi đánh lui đao khách, cậu trầm giọng quát: đao pháp khá lắm, nhưng nếu ngươi còn tiến tới thì lần này sẽ không nhẹ nhàng như vậy đâu. Vừa cảnh báo đao khách thì lâu chủ đã có hành động. Hắn lấy trong mình ra một đoàn đao, nhanh như chớp đâm về phía Sở Hàm. Mà lúc này Sở Hàm cả việc liếc nhìn cũng không, vậy mà xuất kỳ bất ý chém gã ra làm hai mảnh. Nhìn vào gã thanh niên trẻ, đến lúc này lão cũng không biết là mình vì sao lại chết. Sau cái chết của lâu chủ, tên đao khách đã trở nên thành thật hơn. Gã đứng yên một chỗ chờ Sở Hàm định đoạt. Tiến lại chỗ chiếc trường kỳ, Sở Hàm lạnh lùng phân phó: giờ ta sẽ trở thành chủ nhân của Nguyệt Dạ Lâu, ngươi hãy giúp ta tiếp quản nơi này. Thấy được cọng rơm cứu mạng, hắn vội vàng đồng ý. Lấy từ trong ngực ra một viên thuốc màu tím, Sở Hàm yêu cầu tên đao khách uống vào. Đây chính là độc dược độc môn do chính hắn điều chế. Mà sau một hồi do dự, cuối cùng đao khách cũng đành nuốt xuống viên thuốc. Sau khi thấy gã đã uống viên thuốc, Sở Hàm rất hài lòng. Chàng yêu cầu gã phải giao ra chìa khóa kho tàng của Nguyệt Lâu. Không dám trái lệnh, tên đao khách vội đưa ra chìa khóa. Sau khi lấy được chìa khóa, Sở Hàm ung dung rời đi. Mà lúc này tên đao khách ngỏ ý muốn biết tên của cậu. Huyền Nguyệt đoàn chủ, cứ gọi ta là đoàn chủ được rồi. Bước vào bảo khố, Sở Hàm dạo qua hết một lượt. Đột nhiên anh chú ý đến 4 cây nhân sâm ở một kệ hàng. Tuy phẩm chất của đám nhân sâm này không tệ, nhưng với năng lực của cậu hiện giờ, việc hấp thu dược lực của chúng chỉ trong sớm chiều. Nhanh chóng mấy ngày thời gian đã trôi qua. Sở Hàm lúc này đang ngồi luyện công trong phòng. Đang đả tọa thì có giọng của đao khách. Hắn xin vào báo cáo tình hình mấy ngày qua. Tiện thể Sở Hàm hỏi hắn xem liệu mấy ngày nữa Khôi Huyết Môn sẽ biết việc lâu chủ tử nạn. Nhầm tính thời gian, Sở Hàm hạ lệnh cho toàn bộ người của Nguyệt Dạ Lâu có thể tự ý rời đi. Những kẻ ở lại sẽ được nhận gấp 10 lần lương hiện tại. Nghe quyết định của Sở Hàm, đao khách vội can ngăn. Vì nếu trả lương như vậy, sớm muộn cũng phải dùng đến số tiền cống nạp cho Khôi Huyết Môn. Biết việc này, Sở Hàm không những không đổi ý mà còn tăng số lương lên gấp 20 lần.